Hi các bạn, thì hôm nay là một cái video rất là dài cho nên là mình sẽ nói nhanh gọn lẹ. Video này là video mình sẽ hướng dẫn các bạn edit video theo kiểu của mình. Trước khi edit video thì mình sẽ trả lời một vài câu hỏi mà mọi người hỏi mình. Đầu tiên là mình sử dụng máy tính gì, thì hiện tại mình đang sử dụng MacBook Pro 15 inch 2016. Phần mềm mà mình sử dụng là gì? Thì mình sử dụng Adobe Premiere Pro. Đối với mình thì phần mềm không quan trọng, tại vì nó cũng giống như nhau. Lúc trước thì mình xài Final Cut, sau đó mình chuyển qua Adobe Premiere Pro, sau đó mình chuyển lại Final Cut, sau đó mình chuyển qua này. Nói chung là nó cũng giống nhau thôi. Nhưng mà đối với mình, để cho một YouTuber hay là một bạn muốn làm vlog thì nên sử dụng Adobe Premiere Pro, tại vì nó rất là dễ sử dụng và nó cũng tiện nữa. Cái thứ ba mà mình muốn nhắc đến về vấn đề sắp xếp cái thư mục, nó rất là quan trọng, bởi vì khi mà bạn mất một cái file nào đó trong đó thì có thể là một cái project của bạn phải mất rất là lâu để tìm được cái file đó. Nói chung là quan trọng nhất là các bạn phải biết cái folder của bạn nằm ở đâu và như thế nào. Thì cái cách mình sắp xếp là cái folder đó mình sẽ có là ngày tháng năm của cái ngày đó, tháng đó mà mình làm. Sau đó cái tên cái project đó là cái tên một cái folder bự nhất. Trong cái folder này mình sẽ có là footage nè, project nè, additional file, thumbnail và final. Đây là 5 cái folder mà mình tạo ra trong một cái folder lớn để mình quản lý tất cả những cái file của mình. Thì cái folder footage là nó sẽ có tất cả những cái video mà mình quay, mình sẽ bỏ trong đó. Project là chứa đựng cái project của Adobe Premiere Pro. Cái folder thứ ba thì nó là additional files, là tất cả những cái như là hình ảnh, graphic, cái gì chèn thêm vô, hiệu ứng gì đó thì nó sẽ nằm trong đó. Thumbnails là một cái folder chứa tất cả những cái thumbnail lựa chọn dành cho cái YouTube của mình, hoặc là những cái hình ảnh mà mình để dành cho thumbnail thì nằm trong đó. Cuối cùng là final, thì cái folder final là cái folder mà sẽ chứa cái final video và cái final thumbnail của mình. Đó là xong những thứ mà mình muốn nói trước khi mình edit. Ok, bây giờ thì tới phần edit. Những cái step mà mình edit có tổng cộng là 8 bước. Này là 4. 8 bước. 8 bước này thì mình trải ra trong vòng 3 đến 5 ngày. Đầu tiên là mình có bản nháp thì mình gọi là rough cut, thì mình làm trong vòng 1 đến 2 ngày. Cắt đi những cái mà không cần thiết và giữ lại nguyên cái story, nguyên cái timeline của mình. Bước thứ hai là chuyển cảnh, thì mình sẽ làm chuyển cảnh cho nguyên cái toàn cái video. Mình xem lại coi là nó chuyển có mượt không, có dễ hiểu không. Bước thứ ba là mình làm là sound effect và background music, những cái sound effect cho những cái chuyển cảnh của mình và những cái nhạc nền. Bước thứ tư là mình sẽ làm color correction và color grading, có nghĩa là mình làm màu cho cái video đó. Bước thứ năm là graphics and title, có nghĩa là mình bỏ hình ảnh, những cái graphic mà mình thích và những cái title mà lúc đầu những cái chữ chạy. Bước thứ 6 là mình sẽ làm thumbnail cho cái video đó, và thumbnail đó thì mình phải thiết kế trên Illustrator. Bước thứ 7 là sẽ coi lại coi là mình có sai gì không, thì mình là chùm sai chính tả luôn, nếu mà ai để ý là mình sai chính tả liên tục. Bước thứ 8 là mình sẽ xuất cái video đó ra, sau đó mình up lên YouTube. Đó là 8 bước mà mình edit video. Thì bây giờ mình sẽ nói kỹ hơn về 8 bước đó ha. Chương trình mà mình dùng là Premiere Pro. Bây giờ mình sẽ mở Premiere Pro lên. Ok, đầu tiên là mình sẽ tạo một cái new project. Rồi sau khi mà mình đặt tên xong thì mình sẽ locate cái project của mình, nó nằm ở đây. Ok, sau khi mà mình tạo cái project của mình thì bắt đầu mình sẽ bỏ tất cả những cái footage mà mình đã quay vào trong đây. Ok, bây giờ mình sẽ tạo một cái new sequence. Mình sẽ để ở đây để mọi người có thể tham khảo là cái sequence setting của mình, là cái mà mình cài đặt cho cái sequence này là như thế nào. Tại vì bây giờ nếu mà giải thích thì chắc rất là nhiều thời gian, tại vì những cái thông số chi tiết mà mọi người cũng chẳng quan tâm, tại vì mọi người chỉ làm vlog chơi thôi chứ không phải là làm phim hay gì hết. Thì mình sẽ tạo một cái sequence mới, mình đặt tên là rough cut. Thì sau đó mình sẽ bỏ hết những cái footage mà mình muốn vào. Footage thì có rất là nhiều dạng. Mình quay theo một cái vlog mà cả ngày buổi sáng tới chiều thì mình sẽ bỏ hết tất cả vào, và mình dựa vào cái thời gian mà mình quay để mình dựng. Còn giống như cái video này thì mình sẽ ngồi mình nói và mình sẽ gọi là tường thuật lại những cái điều mà mình đã làm, thì mình sẽ bỏ vô cái mình nói trước. Sau đó mình nói tới đâu mình sẽ bỏ những cái video mà những ngày mình đã làm. Ví dụ như hôm đó mình ăn thì mình bỏ cái lúc mà mình ăn vô. Sau đó hôm đó mình cắt tóc thì mình sẽ bỏ cái video mình cắt tóc vô sau. Nói chung là cái hình ảnh nó sẽ match với lại cái lời nói của cái lúc mà mình ngồi ở đó. Thì bây giờ rough cut thì mình sẽ cắt những thứ mà mình không còn, mình sẽ giữ lại những thứ mình còn.
cái bản nháp này bạn muốn dựng cho nó nhanh á, thì bạn phải tạo một cái keyboard shortcut, là một cái shortcut, là một cái gọi là phím tắt á, để cho nó nhanh hơn. Trong cái Premiere Pro này á, để mà tạo phím tắt á, thì bạn vô Premiere Pro, sau đó mình vô keyboard shortcut và mình sẽ customize những cái shortcut của mình. Cái mà gọi là cắt video nhanh nhất là Command K, đó là phím tắt ở trong Premiere Pro. Thì thường á, mình sẽ chọn cái đó là số 1. Thì mỗi lần cắt á, mình sẽ bấm số 1 là tự động nó sẽ cắt hết những cái phần mình không thích và mình sẽ xóa nó đi. Ok, bây giờ mình sẽ cắt nha. Nói chung là mình lo lắng quá các bạn ơi, tại vì mình không có giỏi ăn nói, với lại mình không có giỏi giải thích hoặc là dạy gì đó, cho nên là khi mà mình làm cái video này mình áp lực. Nhưng mà mọi người kiểu muốn mình làm, cho nên là mình sẽ rất là cố gắng. Chứ đối với mình mà những cái video mà hướng dẫn là mình sợ lắm. Sau khi mà mình cắt xong á, thì cái bước kế tiếp của mình á, là mình sẽ duplicate cái bản nháp đó. Duplicate có nghĩa là nhân đôi cái bản gọi là bản backup á, một cái bản khác của bản đó, để bắt đầu mình vào mình edit. Tại vì nếu như mà mình có lỡ xóa cái gì đi trong cái phần edit á, thì mình sẽ vào lại cái bản backup để mình lấy lại. Còn nếu như mà bạn làm tiếp tục trên cái bản nháp đó mà mất đi thì cũng mất luôn. Cho nên là mình sẽ tạo ra 2 bản. Bản nháp á, mình gọi là rough cut á, thì mình sẽ cất nó đi, mình sẽ bỏ vào cái folder sequence, mình sẽ edit trên cái bản edit. Cái tiếp á, là mình sẽ bỏ B-roll lên trên cái lời mình nói. Ở lúc này là mình đang nói về vấn đề ăn sáng này, thì mình sẽ bỏ những cái mà mình làm ăn sáng ở trên đây. Hoặc là lúc này nè, mình tập, mình sẽ bỏ cái khúc mà mình hít đất lên để cho nó hoàn thiện cái video hơn. Sau cái phần này á, sau cái phần mà mình đã xong hết rồi, coi như là mình đã hoàn chỉnh được gọi là 50% của cái video của mình, thì bước thứ hai á, mình làm là mình sẽ bỏ những cái chuyển cảnh của những cái video. Thường là mình sẽ dùng 3 chuyển cảnh. Mình thường dùng là mình sẽ vô trong effect. Cái chuyển cảnh mà mình hay dùng là slide, mình sẽ dùng push, mình sẽ để vô chính giữa như nè, để vô chính giữa 2 cái video. Sau đó mình sẽ cho nó ngắn lại, đẩy qua đó. Thì đó là một cái chuyển cảnh thứ nhất mà mình hay dùng. Nói chung là mình dùng mấy cái đơn giản thôi, tại vì chuyển cảnh màu mè coi mệt lắm. Thì làm nào đơn giản để người ta dễ coi, chủ yếu là câu chuyện và video của mình thôi. Về chuyển cảnh á, thì có rất là nhiều cách chuyển cảnh. Thì chuyển cảnh nó sẽ làm cho video của mình hay hơn. Để mà các bạn biết nhiều hơn về chuyển cảnh á, thì mình khuyên là các bạn nên lên YouTube á, học sâu hơn về cách chuyển cảnh, thì mình sẽ dùng nó một cách gọi là hiệu quả hơn. Cái chuyển cảnh mà mình hay dùng á, là cái push hồi nãy như mình nói. Cái chuyển cảnh thứ hai là mình hay dùng đó là cái chuyển cảnh mà cái tivi sạc á. Đó thì cái đó là mình download trên YouTube. Mình hay để lên những cái khúc mà chuyển ra một cái cảnh gì đó vui vui, hoặc là behind the scene, hoặc là kiểu vậy. Những cái chuyển cảnh lớn á, thì mình sẽ dùng Bad TV. Mình sẽ search ở trên YouTube là Bad TV Effect thì nó sẽ lòi ra. Đó, giống như cái này. Thì đó thì nó sẽ lòi ra được cái này, xong rồi mình sẽ download nó về. Sau khi mà mình có nó xong mình download về, xong mình sẽ bỏ vô cái sequence này. Ví dụ như mình muốn nó nằm đâu thì mình sẽ bỏ lên. Ví dụ như chuyển cảnh khúc này nha, thì mình sẽ bỏ cái đó, nó nằm chính giữa 2 cái video. Giống như mình đang nói đó, thì nó sẽ chuyển qua một cái cảnh khác, kiểu vậy. Đó. Rồi sau đó mình sẽ có sound effect, mình bỏ vô thì nó sẽ ra cái Bad TV. Hoặc là cái chuyển cảnh thứ hai mà mình dùng đó là fade in và fade out, có nghĩa là làm cho nó tối đi xong rồi sáng lại. Thường á, thì cái chuyển cảnh đó mình làm khi mà hết một ngày hoặc là hết một buổi, để cho người ta có một cái nghỉ ngơi á. Trong một cái video mà có một cái break á, thì coi sẽ dễ thở hơn. Chứ mà làm video mà làm liên tục á, phải coi hồi bị mệt. Làm ví dụ cho mọi người coi nha, ví dụ như thế này. Đó, giống như là khúc này ha, mình sẽ làm trong effect thì mình sẽ để là deep to black. Đó, thì nó sẽ tối đi. Sau đó giống như là một ngày mới thì nó sẽ sáng lên. Đó là vậy, là cách mà mình làm để cho người ta có một cái nghỉ ngơi, một cái break giữa cái video của mình. Đó là 3 cái chuyển cảnh mà mình dùng nhiều nhất. Bây giờ sau khi mà mình cắt xong, mình bỏ chuyển cảnh xong, thì bước kế tiếp là nhạc. Mình có rất là nhiều câu hỏi về vấn đề nhạc và sử dụng như thế nào để không bị bản quyền. Nếu mà các bạn không muốn nhạc mà có bản quyền thì mình sẽ lên YouTube, mình search là music no copyright, thì nó sẽ có rất là nhiều lựa chọn cho các bạn, giống như là cái này. Đó, thì mình sẽ bấm vào đây.
và mình lựa chọn cái nhạc nào mà nó thích hợp với lại cái video của bạn. Thường thì mấy cái bài nhạc trong đây cũng ok, cũng chung chung thôi, mình cũng chẳng thích lắm. Nếu như mà các bạn muốn nhạc hay hơn, các bạn phải bỏ tiền ra mua. Mình sử dụng cái website này gọi là Artlist.io. Đó thì là cái website này mình sử dụng, thì mỗi tháng mình và Wilson mỗi đứa phải trả 16 đô để sử dụng cái nhạc ở trong đây. Thì cái diễn vậy không có gì mà free mà hay hết á, và nó chỉ cho 1 đến 2 kênh YouTube thôi. Cho nên là nếu như mà các bạn lấy nhạc của mình á, và sử dụng á, thì các bạn sẽ bị bản quyền đó nha. Tại vì mỗi cái YouTube channel nó sẽ có ID, nếu mà các bạn sử dụng nhạc của người khác á, thì nó sẽ có copyright, và lúc đó thì hơi mệt. Thì sau khi mình chọn nhạc xong mình sẽ để dưới đây. Ví dụ như lúc nào mà mình nói á, thì mình sẽ cho nhạc nó nhỏ lại. Tại vì có nhiều bạn không biết á, chỉnh nhạc lớn so với lời rất là khó nghe. Còn ví dụ như những lúc nào mà mình không nói nữa mà chỉ là toàn cảnh không á, thì mình sẽ adjust, mình sẽ cho nhạc tăng lên để cho nó không có chán. Ví dụ như tới khoảng nào đó thì mình sẽ nói lại thì nhạc nó sẽ nhỏ xuống, rất là dễ. Cái điều này mình nên nói nữa là cái nhạc nền rất là quan trọng, bởi vì nhạc nền nó sẽ đi xuyên suốt một cái video luôn. Nếu như mà chọn cái nhạc chói tai quá thì rất là khó nghe, cho nên là mình luôn chọn những cái nhạc gọi là dễ nghe, kiểu như là êm tí xíu, thì mọi người sẽ kiểu như coi được lâu hơn và dễ chịu hơn. Với cái tip của mình làm là mình sẽ để giống như là cái sound effect dưới những cái chuyển cảnh của mình. Tùy theo cái chuyển cảnh nào mà mình muốn thì mình sẽ có những cái sound effect khác nhau. Hoặc là nói chung là đừng có làm lố quá, tại sound effect mà làm lố quá người ta nghe nhiều quá người ta sẽ bị khó chịu. Thường cái sound effect mà mình chọn nó giống như là nó có một cái whoosh qua, giống như là nó kiểu vậy, đơn giản thôi nhưng mà kiểu như là hiệu quả. Khúc này thì mình giới thiệu phim, thì mình khi mà mình cho một cái hình đó nó chạy qua, mình cho cái chuyển cảnh nó vù qua. Bây giờ luôn là thì thì khi mà cái chuyển cảnh này nó vù qua thì nó tạo cho một cảm giác cho người coi là thích hơn. Khi mà mình nói nhiều quá, kiểu nói tông nói mà nó liên tục mười mấy phút nghe mệt lắm, cho nên là mình phải bỏ những cái effect này vô để cho nó có lên xuống thì video mình nó sẽ sinh động hơn. Cho nên là đối với mình sound effect rất là quan trọng. Thường thì mình sẽ thay đổi để cho coi cho đỡ chán. Sound effect mà bỏ sai là nó sẽ bị vô duyên, mà coi mà thấy vô duyên là dễ bị tắt lắm. Cho nên là nếu như mà mình nhắm á, mình không có làm vui được á, thì mình làm cơ bản thôi, hiểu không? Chứ mình không có ráng mình làm cho tất cả mọi thứ đều vui. Mình đã xong bước thứ 3 rồi. Bây giờ mình sẽ qua bước thứ 4, đó là color grading, là làm màu cho cái video. Thì thường á là mọi người có những cái màu khác nhau để tạo nên cái đặc trưng của một cái video của mình, cho nên là mình cũng có một cái màu của mình. Cái màu mà signature của mình đó là màu xanh xanh á, hoặc là một cái màu nâu nâu. Mọi người có thể vào xem video của Eric thì cái màu đó nó nâu nâu vàng vàng, mình cũng khá thích. Nhưng mà thường mình sẽ sử dụng cái màu mà hơi xanh xanh, hơi phim thì mình sẽ gọi cái màu đó là màu signature. Thì trước khi làm màu mình sẽ tạo một cái adjustment layer. Ok, rồi mình sẽ bỏ trên cái top layer là cái đầu hết á, để cho cái màu này nó sẽ bao hết nguyên một cái video này, để cho những cái màu này nó giống nhau hết. Mình sẽ vào cái thanh color trên đây. Thường á, cái màu này mình sẽ vào cái lumetri color và vào cái phần creative, nó gọi là look. Thì mình sẽ tự tạo cho mình một cái màu. Thì màu đó mình đã tạo rồi và mình đã save ở trên máy của mình. Thì đây là cái LUT của mình cài nó vô, mình bấm ok đó thì xong. Thật ra là video mình nó sẽ xanh như thế này. Rồi ví dụ như mà mình thấy nó xanh quá, mình không thích đó, thì mình sẽ chỉnh vào cái intensity cho nó giảm xanh lại. Kiểu như là hơi xanh thôi, chứ mà xanh nhiều quá nhìn nó bị giả lắm. Cho nên là nhìn cho nó hơi ánh xanh cũ là ok. Thì cái LUT này mình có chia sẻ, mình có bán ở trên cái website của mình, mọi người có thể mua trên đó. Tại vì mình đã mất cả năm để mình tìm được cái màu mình thích. Nhưng mà thường là mình sẽ không chia sẻ, không bán cho ai hết. Nhưng mà có rất là nhiều người muốn hỏi, cho nên là mình sẽ chia sẻ trên website của mình. Cho nên là mọi người có thể mua cái LUT đó để ủng hộ mình, giống như là ủng hộ cái sức mà mình tạo ra cái LUT đó và những cái video mà mình đã làm để cho mọi người coi. Thì mọi người có thể lên website của mình ở đây, vào cái link trên đây thì
mình có để cái link trên đây, mọi người có thể mua trên đây, hoặc là mọi người có thể check ở dưới cái description box ở dưới này, mình có để link để mọi người có thể mua. Mình sẽ kéo nguyên cái dải màu này cho nó dài hết nguyên cái video của mình luôn, rồi sau đó bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết từng cái video để mình chỉnh cho nó phù hợp. Thì thường á mình sẽ có một cái shot này nè là cái màu chính để mình cân màu cho toàn bộ những cái video còn lại. Thì đây là cái hero shot của mình, thì mình sẽ muốn cho nó xanh hơn một tí xíu, thì mình thấy sáng như vậy, không bị vàng quá mà không bị xanh quá, thì đây là cái mình muốn. Rồi sau đó mình sẽ đi hết xuyên suốt nguyên cái video mình để mình cân lại màu. Còn ví dụ như cái shot này mình thấy nó đã có màu xanh, mình bỏ lên rồi, nhưng mà sao nó không có gọi là ấm á, thì mình sẽ mình sẽ vào cái basic correction, mình sẽ cho nó ấm lên bằng cách nâng cái nhiệt độ nó lên một tí xíu và nâng cái ánh sáng lên tí xíu, giảm highlight lại, thì nó sẽ nhìn nó sẽ đỡ hơn. Giống như cái này nè, có nghĩa là cho nó sáng lên tí xíu, xong rồi cho nó vàng ấm lên tí xíu là ok, thì nó sẽ hợp với lại cái hero shot hồi nãy mà mình chọn, và nó có vừa đủ độ ấm, độ vàng, độ xanh. Thì đó là cái key để mình sẽ color correction và color grading toàn bộ video của mình luôn. Nhớ là phải chọn một cái hero shot và giữ cái đoạn đó để so sánh với tất cả những cái video còn lại. Mình sẽ làm màu hết cho những cái video còn lại để cho nó cân lại, thì cũng dễ lắm. Ví dụ như mình thấy này cái đường thì mình sẽ vào đây, mình sẽ copy cái màu này, mình sẽ bấm Command V đó, thì mình sẽ bỏ màu này lên, thì sau mình bấm Command V thì màu nó sẽ lên vậy thôi. Thì mình sẽ tìm những cái shot mà mình quay gần giống nhau, mình cứ Command V là nó ra vậy thôi, mình cũng không có phải chỉnh nhiều quá. Ok, thì bước kế tiếp là bước thứ 5, thì là bước này mình sẽ làm graphic design, title và những cái effect nhỏ nhỏ. Đầu tiên á, thì mình sẽ khóa hết những cái layer này để mình đảm bảo là mình sẽ không bị mất file hay là bị mất gì hết. Sau đó bây giờ mình sẽ làm title. Ví dụ như cái khúc này là mình làm 100 push-ups every day, thì đó là một cái title mà mình muốn làm. Mình bấm vào GT để mình tạo một cái graphic layer nằm ở trên những cái layer đó. Thì giờ mình sẽ đánh ở đây 100 push-up nha. Bây giờ nó sẽ có cái font default, là cái font có sẵn của nó là Minion Pro, thì mình không thích cái font này, cho nên là mình sẽ đổi vào cái font yêu thích của mình. Cái font mà mình thích là Futura, thì mình sẽ chọn mình sẽ chọn Bold là in đậm. Sau đó mình sẽ cho nó cân giữa. Thì sau khi mà chọn font xong á, thì ví dụ như cái video nó chạy qua thì nó rất là chán, cho nên là mình sẽ cho nó nhảy chữ lên. Thì để cho nó nhảy chữ á, thì mình phải làm keyframe. Thì để làm keyframe á, thì đầu tiên á, mình sẽ click vô cái layer chữ đó. Sau đó mình nhìn bên trái thì mình thấy cái position. Đầu tiên á, là mình phải xác định cái điểm mà nó sẽ dừng lại là ở đâu, thì mình sẽ click vào cái keyframe đó, cái đồng hồ nhỏ nhỏ đó, mình click vô đó. Sau đó thì mình sẽ quay ngược về và mình chọn cái điểm mà nó khởi đầu. Thì chắc chắn là khi mà nhảy lên thì điểm khởi đầu của nó sẽ nằm ở dưới, cho nên là mình sẽ click một cái keyframe ở dưới là được 2 keyframe. Keyframe thứ 3 là cái keyframe mà cho người ta thấy cái độ đàn hồi. Thường á, khi mà cái vật thể mà nó sẽ nhảy lên đó, nó sẽ có một cái độ đàn hồi nhất định, phải nhảy lên là đứng đó, mà thường nó nhảy lên là nhảy lên cao, xong đó nó sẽ xuống dưới. Cho nên là ngay chính giữa này nè sẽ cho một cái vị trí cao hơn vị trí lúc nãy. Không biết mình giải thích gì mọi người có hiểu không, nhưng mà đại loại là cái gì nó cũng có một độ đàn hồi. Khi mình nhảy xuống là nó sẽ nhảy cao hơn cái vị trí mà nó sẽ hạ xuống, nó mới hạ đó, đại loại là vậy. Xin lỗi nếu mà mọi người không hiểu. Thì sau khi mà mình làm cái keyframe ở trên đây xong rồi á, thì nó sẽ giống như vậy đó. Thì giống như là này nó xuống đúng không, bắt đầu nó sẽ lên, nó lên trên cái điểm đó rồi nó hạ xuống. Thì để chữ nó chạy lên kiểu vậy mà để cho nó sinh động hơn nữa, thì mình khuyên là các bạn sẽ sử dụng sound effect. Thì để cho một cái sound effect hay thì mình cảm nhận cái nó chuyển động như thế nào, thì mình sẽ tìm cái sound effect. Thì cái sound effect mà mình sử dụng cho cái này giống như là gạt cần súng vậy đó, thì mình sẽ sử dụng cái sound effect đó, mình sẽ để nó ngay đây và cuối cùng nó sẽ ra giống như thế này. Khi mà mở lên thì nó như thế này đó. Có rất là nhiều sound effect khác nhau, thì có nghĩa là mình phải gọi là sáng tạo trong đầu mình, hoặc là mình có thể làm nó vu vu kiểu vậy. Giống như là giờ không làm cái sound effect này thì mình sẽ làm cái sound effect khác, ví dụ như thế này thì nó sẽ đó. Thì giống vậy, thì phải dựa lên cái sự chuyển động, cái motion của cái title mà mình sẽ có sound effect khác nhau. Nói chung là các bạn làm nhiều thì các bạn sẽ hiểu nó như thế nào. Có một phần rất là quan trọng mà mình quên nói, đó là subtitle. Thì đáng lẽ mình nói cuối cùng, nhưng mà tại vì đang làm về cái title cho nên là mình phải nói luôn. Thì subtitle á, mình có 3 subtitle: tiếng Anh, tiếng Việt và tiếng
chung. Thì tiếng Anh đó là có một em giúp mình, rất cảm ơn em nhiều. Nếu mà em có xem video này, chắc chắn em phải xem video này rồi, bởi vì em là người làm sub mà. Thì em này tên là Long, em này đã giúp đỡ mình rất là nhiều vào cái việc làm sub. Tại vì mình đã làm video cả tuần mà mình không thể nào làm kịp nữa, cho nên là khi mà mình xong video thì mình sẽ gửi cho em này làm sub, và sau đó mình sẽ chỉnh subtitle tiếng Anh đó là mình sẽ làm thẳng ở trên YouTube luôn. Nhưng mà các bạn không biết làm sub thì cứ Google là how to do subtitle on YouTube thì người ta sẽ chỉ cho các bạn làm. Sau đó thì Wilson sẽ làm subtitle tiếng Trung, thì có tiếng Anh rồi thì Wilson mới dịch được. Và có những video nào mà ví như Wilson nói tiếng Hoa mà ít mà mình hiểu thì mình sẽ làm trực tiếp trên máy luôn để mình hướng dẫn cho mọi người ha. Mình phải có sẵn một cái file subtitle của mình để mình biết là mình sẽ bỏ gì vô. Thì mình có sẵn cái recipe của mình nằm ở đây. Bây giờ mình sẽ copy cái này để mình bỏ lên cái subtitle của mình. Thì mình sẽ copy Command C và mình sẽ bấm vô đây là cái title nằm đây, Command V. Đó. Bây giờ mình đã có sẵn cái chữ rồi, bây giờ mình sẽ cân nó lại thì mình sẽ làm cho nó nằm chính giữa màn hình, nằm ngay đây. Cái font này là cái font mình không thích, thì thường á cái font mà dễ đọc nhất, cái font đó là font Helvetica, mình không biết nữa, nói chung đại loại đọc vậy. Thì mình sẽ chọn là Helvetica Regular thì nó sẽ dễ đọc nhất. Cái size là 50, chọn nó nằm chính giữa. Ok, thì nó sẽ nằm ở đây, nhìn nhỏ vậy thôi nhưng mà khi mà phóng lớn lên, khi mà nguyên cái màn hình thì nó sẽ dễ coi. Thì mình thấy size 50 là ổn định nhất. Thì thường cái màu mình chọn nó là cái màu vàng cam. Thì cái màu vàng cam này đôi lúc mà ví dụ như cái background mà dễ coi á, thì không nói gì, nhưng mà khó coi á, thì mình phải bỏ cái stroke, tức nghĩa là cái viền á, thì mình cái chỉ số viền đen của nó là 4. Đó thì nó sẽ dễ coi hơn đây nè. Bây giờ mình sẽ zoom to lên thì mọi người sẽ thấy thì là như vậy, thì rất là dễ coi đúng không? Đó, đã xong. Thì nếu như các bạn muốn làm subtitle thẳng trên video luôn thì các bạn làm ở đây. Bây giờ là xong hết phần chữ subtitle everything rồi. Bây giờ mình sẽ tiếp tục phần kế tiếp là mình làm thumbnails. Mỗi lần làm thumbnail thì một là trong lúc quay thì mình sẽ chụp hình, mình thấy cái này hay nè, cái này có thể làm thumbnail thì mình sẽ chụp lại. Hoặc là những lúc mà mình quên thì trong xuyên suốt cái video đó mình coi có cái frame nào đẹp không thì mình sẽ chụp lại để mình làm thumbnail. Giống như cái này coi thì mình thấy frame này ok thì để chụp hình lại thì mình sẽ bấm vào cái này, nó để là export frame thì mình sẽ export nó ra. Đó, mình để là mình đặt tên là thumbnail 1 và mình bấm ok thì nó sẽ tự cho cái file đó ra ngoài desktop thì mình sẽ dùng. Thì thường là mình làm thumbnail là mình sẽ sử dụng Illustrator hoặc là Photoshop. Ok, đây là cái thumbnail mà mình đã chọn trong cái video đó. Để làm cái này mình phải mất một cái video khác để giải thích cho mọi người, nhưng mà đại loại thường là mình sẽ làm giống như là mình chỉ có một cái phông chữ duy nhất thôi, đó là Futura. Thì mình thích cái phông chữ này cho nên là mình sử dụng tất cả bằng cái phông chữ này hết. Nhưng mà thật sự mình làm là mình customize cái phông chữ của mình. 3 cái màu chủ đạo của mình là màu cam vàng, màu xanh và màu trắng. Thì mình sẽ kiểu như là play around, miễn sao mình thấy đẹp thì thôi. Sau khi mà mình tạo được gọi là một cái cố định của một chữ ở trên mặt hình rồi thì bắt đầu mình sẽ tạo ra nhiều cái layer để cho nó dễ coi hơn, để cho nó nổi bật hơn và nó có một cái phong cách riêng. Đây là cái thumbnail của mình cho cái video mà mình đang làm. Thì xong cái phần thumbnail này thì mình sẽ export nó ra và sẽ dùng cho YouTube một tí nữa. Nói chung là làm thumbnail này thì khá là rắc rối cho nên là mình không thể giải thích trong cái video này được, mong mọi người thông cảm. Nếu như mọi người muốn mình làm một cái video hoàn toàn về thumbnail làm thế nào thì comment cho mình bên dưới để mình biết, thì mình sẽ làm một cái video để chỉ mọi người thiết kế thumbnail theo ý thích của mọi người. Ok, sau khi mà mình đã làm thumbnail xong rồi thì bước kế tiếp là mình sẽ xem lại video của mình trên cái project của cái Premiere Pro để mình coi là mình có làm sai gì không. Tại vì mình là chùm làm sai luôn, mà làm sai chính tả không mà làm sai chính tả thì không có quay bao nhiêu hết, cho nên là mình phải xem đi xem lại khoảng 1 đến 2 lần. Thì sau đó thì mình mới xuất cái file này ra. Nhưng mà trước khi xuất file ra thì thường là mình sẽ làm intro. Không có thường nữa mà mình ít làm intro lắm. Thường là cái cách làm intro của mình là giống như tối hôm đó mình coi phim, cái mình bị gọi là inspired bởi một cái phim nào đó, nó có một đoạn nào đó hay thì mình sẽ bắt chước mình làm giống y chang vậy luôn để cho nó ra. Còn nếu mà nó không ra thì thôi. Thì cái cách thứ hai mà mình làm intro là mình sẽ lấy một đoạn vui hoặc là một cái đoạn gì đó để tạo cái sự tò mò cho cái video đó. Thì mình sẽ cắt cái đoạn đó ra để mình bỏ lên vào phía đầu của cái video đó
khoảng 15 giây để người ta gọi là cuốn hút, để người ta có thể xem tiếp. Thì sau khi làm xong cái intro thì mình sẽ xem lại hết, ok hết thì bắt đầu mình sẽ xuất file ra. Đây là cách mình xuất file. Thì mình sẽ vào file, export, media. Bây giờ rất là khó để cho mình nói về những cái thông số này, tại vì nếu mà nói nhiều quá thì mấy bạn mới làm thì cũng chẳng hiểu mấy, cho nên là mọi người cứ dựa vào trên đây và xuất cái file giống như mình làm là ok. Thì sau đó mình sẽ bấm export. Sau khi mình bấm export là mình chỉ ngồi mình chờ thôi, vậy thôi. Xuất cái file ra xong thì mình up lên YouTube, đó là xong thôi. Nhưng mà mình khuyên là mình nên up trước một ngày để mình coi là mình có bị bản quyền của nhạc hay không. Nếu mình còn có thời gian mình sửa lại, chứ nếu mà mình up lúc đó mà bị dính bản quyền coi như là mình không có thể nào mà làm gì được hết. Lời khuyên kế tiếp đó là mọi người phải làm shortcut cho cái chương trình của mình. Final Cut hay là Adobe Premiere Pro đều có shortcut hết. Thì mỗi lần edit cứ bấm 12, 12, 123 vậy đó là rất nhanh. Chứ mà mình ngồi mình mò shortcut, zoom in, zoom out, cần comment K, comment cộng, comment này, comment kia thì sẽ mất thời gian của mọi người rất là nhiều. Đó là hai lời khuyên mà mình dành cho mọi người. Không biết thì mọi người thấy video này như thế nào? Đối với mình thì video này rất là khó. Mình rất là cố gắng nên là hy vọng mọi người thích cái video này. Và nếu như mà mọi người có câu hỏi gì thì hỏi mình. Mình nghĩ là những cái phần này nên làm một cái video riêng cho những cái phần nhỏ này thì mọi người có mới hiểu rõ cặn kẽ hơn. Nhưng mà video này là video tổng quan về cách mình làm như thế nào. Còn về phần màu là khá là quan trọng. Nếu như mà muốn làm cái màu giống mình thì hãy lên website của mình để mua cái màu mà mình tạo ra cho mọi người nha. Mình sẽ để link ở trên đây, hoặc là mọi người có thể coi ở dưới đây. Còn nếu mà không thích màu của mình thì mọi người có thể tự tạo màu cho bản thân mình. Cái đó thì mọi người phải coi nhiều video hơn và biết mình thích màu như thế nào mới tạo được màu như thế đó. Ok thì như vậy thôi. Quá mệt. Video đến đây là kết thúc bởi vì video đã quá dài rồi. Cảm ơn mọi người rất là nhiều khi đã xem hết video này. Nếu mà mọi người muốn follow Instagram của mình thì mọi người có thể follow Instagram của mình ở đây, hoặc là Facebook của mình ở đây. Còn bây giờ thì chào tạm biệt mọi người. Chúc mọi người cuối tuần vui vẻ. Chúc mọi người buổi tối vui vẻ. Bye.